đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Chung Hán Lương và Lý Tiểu Nhiễm vừa mới hợp tác lại với nhau trong bộ phim Đời Này Có Em. Sau thành công của bộ phim trước đó là Không Kịp Nói Yêu Em và nhận được nhiều lời khen ngợi sau khi bộ phim Đời Này Có Em được phát sóng, kỹ năng diễn xuất linh động của các diễn viên được mọi người công nhận và khen ngợi. Một diễn viên được xem là đã diễn thành công vai diễn của mình khi chỉ cần nhìn vào ánh mắt của họ, thì khán giả có thể cảm nhận được trong lòng họ đang muốn làm điều gì. Ví dụ như màn diễn xuất Giết Người Bằng Ánh Mắt của Nhậm Gia Luân được khen ngợi rất nhiều. Vì vậy các netizen bên Trung đã lập ra bảng danh sách 10 nam thần phim truyền hình Hoa ngữ diễn bằng mắt tốt nhất. Đôi mắt tuyệt vọng của Tiêu Chiến hay đôi mắt biết nói chuyện của Chung Hán Lương đều có tên trong danh sách này. Nào bây giờ hãy cùng thế giới showbiz CB điểm qua 10 nam thần phim truyền hình Hoa ngữ diễn bằng mắt tốt nhất, gồm có những ai nào? Chung Hán Lương và Lý Tiểu Nhiễm đã hợp tác trong Đời Này Có Em sau bộ phim Không Kịp Nói Yêu Em, và họ đã liên tục nhận được lời khen ngợi của các mọc phim sau khi phim lên sóng. Chỉ với những biểu hiện cảm xúc của mình kết hợp cùng đôi mắt có hồn của Chung Hán Lương đã diễn đạt được đầy đủ trọn vẹn tâm trạng của nhân vật nam chính, đó được gọi là kỹ năng diễn bằng mắt. Nhiều cư dân mạng đã phàn nàn về giọng nói Hồng Kông của Chung Hán Lương trong Đời Này Có Em, nhưng một số người lại cho rằng giọng nói không phải là tiêu chuẩn để đo kỹ năng thoại và diễn xuất của một diễn viên. Quan trọng là cảm xúc trong giọng nói của anh ấy. Nếu một câu chuyện được kể với một giọng điệu có cảm xúc sẽ khiến người nghe càng dễ chìm đắm vào câu chuyện đó hơn. Có thể nói giọng nói của Chung Hán Lương còn có truyền cảm hơn nhiều diễn viên khác, khi mà họ có một giọng nói dễ nghe nhưng nói chuyện lại không có cảm xúc. Một giọng nói truyền cảm kết hợp với đôi mắt biết nói của mình, Chung Hán Lương đã đưa người hâm mộ vào chính câu chuyện của nhân vật anh ấy trong từng thước phim. Nhậm Gia Luân, kỹ năng diễn bằng mắt của Nhậm Gia Luân cũng rất nổi tiếng. Ánh mắt giết người của anh ấy trong bộ phim cổ trang Cẩm Y Chi Hạ đã nhiều lần xuất hiện trên hot search trên Weibo. Đôi mắt của anh ấy không cần bất cứ lời thoại nào, không cần sự tác động của bất kỳ bạn diễn nào, càng không cần nói đến những tiểu xảo góc máy quay cầu kỳ hay kỹ xảo quay phim. Chỉ cần quay thẳng vào đôi mắt của anh ấy thôi là bạn có thể cảm nhận trọn vẹn cảm xúc của nhân vật, không cần quá nhiều lời thoại. Biểu cảm tinh tế của diễn viên chính là chìa khóa để kiểm tra kỹ năng diễn xuất của họ, và Nhậm Gia Luân hoàn toàn làm tốt điều này. Anh ấy xử lý nội tâm nhân vật bằng ánh mắt mạnh mẽ của mình. Một diễn viên xuất sắc là khi khán giả chỉ cần nhìn vào ánh mắt của họ là có thể biết được nội tâm nhân vật đó. Mặc dù ban đầu lời thoại của Nhậm Gia Luân không nhiều, nhưng anh ấy đã dùng ánh mắt mạnh mẽ của mình để thể hiện nhân vật của mình rất tốt. Trần Tinh Húc, kỹ năng diễn bằng mắt của Trần Tinh Húc cũng được khán giả công nhận rất nhiều. Đôi mắt của Tra Nam Lý Thừa Ngân do Trần Tinh Húc đóng trong Đông Cung, từ một chàng hoàng tử hiền lành, tốt bụng, ngay thẳng chỉ trong cái xoay người phút chốc đã hóa thành nguy hiểm, đầy mưu tính. Thay đổi ánh mắt siêu nhanh kết hợp gương mặt điển trai và quyến rũ, anh chàng đã chinh phục được hầu hết khán giả với kỹ năng diễn bằng mắt của mình. Nhân vật càng trở nên xấu xa, ác liệt lại càng được yêu thích. Đôi mắt của Trần Tinh Húc cũng giống như Nhậm Gia Luân, chúng có rất nhiều sắc thái và đầy quyến rũ. Chỉ trong một giây chuyển đổi ánh mắt từ ngây thơ đến mưu tính, rồi lại trở lại ngây thơ, tạo ra một cảm giác tương phản rất tuyệt vời. Có thể nói vai Lý Thừa Ngân trong Đông Cung rất hợp với Trần Tinh Húc. Anh ấy làm cho nhân vật này như sống dậy từ trong trang sách. Nếu đổi lại là một người khác diễn vai này thì chưa chắc bộ phim đã thành công được như vậy. La Vân Hy là một trong những diễn viên được săn đón của làng giải trí. Không những gây ấn tượng bởi visual cực phẩm mà diễn xuất của La Vân Hy cũng là một trong những yếu tố giúp anh chàng sở hữu một lượng fan ngày càng lớn. Và tất nhiên, kỹ năng diễn mắt của La Vân Hy cũng khiến cho hàng nghìn cô gái phải mê mẩn. Kinh điển nhất phải kể đến vai Nhuận Ngọc trong Hương Mật Tựa Khói Sương của La Vân Hy. Giọt nước mắt lưng tròng, tuyệt vọng, tức giận, buồn bã và cô đơn đều hiện rõ trong ánh mắt của anh ấy, thậm chí không cần bất kỳ một lời thoại nào. Nhưng ai nhìn vô cũng sẽ hiểu được thế giới nội tâm của nhân vật này. Đôi khi trìu mến và rất dịu dàng nhưng lại rất nhanh biến thành đôi mắt nham hiểm và lãnh đạm, chỉ trong một giây đã biến đổi thành một con người khác. Sau vai diễn Nhuận Ngọc trong Hương Mật Tựa Khói Sương, tên tuổi La Vân Hy được biết đến rộng rãi hơn với danh xưng Mỹ Nam cổ trang. Trong bộ phim này, dù chỉ là nam phụ nhưng sức hút của La Vân Hy là cực kỳ lớn. Anh chàng luôn biết cách để lại ấn tượng trong từng khung hình, với kỹ năng diễn xuất bằng mắt xuất thần đã giúp La Vân Hy tỏa sáng hơn nữa. Tiêu Chiến không phải là một diễn viên xuất thân từ trường lớp đào tạo chuyên nghiệp,
lại còn bị gắn cho cái mắt thành viên nhóm nhạc thần tượng, là một nam idol lấn sân sang diễn xuất. Dựa vào Trần Tình Lệnh, nổi đình nổi đám đã giúp anh ấy chuyển mình thành một diễn viên thành công. Anh ấy thành công được như ngày hôm nay tất nhiên không chỉ dựa vào may mắn, mà thật sự chủ yếu là do sự phấn đấu, tôi luyện mạnh mẽ của chính bản thân anh ấy. Nhiều cư dân mạng cho rằng sở dĩ Trần Tình Lệnh có thể thành công được như vậy một phần rất lớn là nhờ vào vai diễn Ngụy Vô Tiện do Tiêu Chiến thủ vai. Vai diễn này đã khắc sâu trong lòng khán giả và khó ai có thể thay thế được. Mỗi một giai đoạn của nhân vật Ngụy Vô Tiện đều được phân chia rất rõ ràng, và điều đó được thể hiện rất rõ qua mỗi ánh mắt của Tiêu Chiến. Nhiều diễn viên sẽ dựa vào sự thay đổi về ngoại hình của nhân vật để thể hiện ra là nhân vật của mình là người tốt hay là người xấu, chẳng hạn như mặc quần áo đen hay trang điểm đậm màu khói, nghiêng về tông tối hơn. Tuy nhiên, với Tiêu Chiến thì lại khác, chỉ với nụ cười nửa miệng, ánh mắt kiêu ngạo và độc đoán của anh chàng, kết hợp với sự tuyệt vọng khiến cho người xem có thể cảm nhận sâu sắc thế nào là sự bất lực và do dự của nhân vật này, vì vậy có thể nhận được sự đồng cảm của người xem, lấy cạn nước mắt của khán giả. Với diễn xuất tốt cộng thêm khả năng xử lý mắt siêu đỉnh, thế nên không bất ngờ khi anh chàng ngày càng hot trên màn ảnh nhỏ đến thế. Trương Tân Thành, kỹ năng diễn bằng mắt của Trương Tân Thành cũng rất cảm động, và các cảnh khóc của anh ấy được gọi là đỉnh cao. Cảnh khóc của anh chàng trong Lấy Danh Nghĩa Người Nhà thực sự rất tuyệt vời, anh ấy đã lột tả một cách sống động tính cách nhạy cảm của nhân vật Hạ Tử Thu. Kinh điển nhất là cảnh Hạ Tử Thu và mẹ đoàn tụ lại với nhau. Mắt anh ấy đã đỏ ngầu và sưng lên, nhưng Trương Tân Thành vẫn giữ cho giọt nước mắt không rơi xuống. Anh ấy đã không khóc cho đến khi người mẹ rời đi. Dù không có lời thoại nào trong toàn bộ cảnh khóc này, chỉ có những giọt nước mắt lặng lẽ rơi đã đủ thể hiện ra những lời tâm sự, nhớ nhung yêu thương trong đôi mắt ấy. Cảnh khóc này cũng đã khiến cho rất nhiều người xem phim đã phải rơi lệ cùng với Trương Tân Thành. Dương Dương, ai có thể nhìn thẳng vào đôi mắt siêu đẹp của Dương Dương mà không động lòng được cơ chứ? Dương Dương từ khi ra mắt đến giờ đã đóng rất nhiều vai Mỹ Nam lạnh lùng, kiểu vai diễn nội tâm ít nói này thực ra rất khó diễn, nếu không diễn đạt rất dễ trở thành nhân vật bị liệt mặt. Vu Đồ trong Em Là Niềm Kiêu Hãnh Của Anh chưa bao giờ bị nhận xét là một nhân vật liệt mặt, kể cả khi trên khuôn mặt không hề có bất kỳ biểu cảm nào, cả khi nhân vật không thể hiện quá nhiều cảm xúc, thậm chí không có bất cứ biểu cảm gì của nhân vật, nhưng chỉ cần nhìn vào đôi mắt của anh chàng, ta có thể hiểu ngay tình huống và cảm xúc hiện tại của nhân vật. Đây được gọi là kỹ năng diễn bằng mắt. Có thể thấy từ Yêu Em từ cái nhìn đầu tiên cho đến Em Là Niềm Kiêu Hãnh Của Anh, cả hai nhân vật nam chính đều là dạng người lạnh lùng, ít nói, ít biểu đạt tình cảm của mình ra, nhưng qua diễn xuất của Dương Dương, nhất là ánh mắt của anh ấy, đã giúp hai bộ phim trên trở thành những bộ phim hot, với lượng người xem đông đảo và đạt được rating cao ngất ngưỡng. Thành Nghị, đôi mắt của Thành Nghị cũng rất linh hoạt. Tất cả những ai đã xem bộ phim cổ trang Lưu Ly Mỹ Nhân Sát đều bị cuốn theo tình cảm của nam chính trong phim thông qua kỹ năng diễn xuất bằng ánh mắt của Thành Nghị. Anh ấy đã bị ngược tơi tả gần như cả bộ phim. Thành Nghị đã phải rơi lệ rất nhiều trong phim và cảnh khóc nào cũng đều rất xúc động, giống như khi Tư Phượng đối mặt với sự chất vấn của Chữ Toàn Cơ trong phim. Ánh mắt của anh ấy đã thể hiện được cảm giác tội lỗi và lo lắng khi sắp mất đi người mình thương. Anh ấy chỉ có thể nói xin lỗi hết lần này đến lần khác, và chỉ có thể thừa nhận rằng mình là một yêu quái. Sự tuyệt vọng, bất lực, đau lòng và buồn bã trong đôi mắt của Tư Phượng đã đốn tim những khán giả theo dõi bộ phim. Và trong bộ phim này, nhân vật của Thành Nghị đã bị người mình yêu đâm rất nhiều lần, nhưng mỗi lần nhát kiếm ấy đâm vào tim mình thì anh đều có thể thể hiện được ánh mắt đau khổ khác nhau, hoàn toàn thể hiện được sự đau khổ, cũng như vui vẻ của nhân vật qua ánh mắt của mình, không hoàn toàn chỉ dựa vào nội dung ngược luyến tàn tâm của phim và nguyên tác tiểu thuyết để thu hút người xem phim. Kỹ năng diễn xuất của Thành Nghị được công nhận rõ ràng, nhưng cũng giống như Nhậm Gia Luân, kỹ năng diễn bằng mắt của anh ấy dù rất tốt nhưng lại có một bộ phận netizen không công nhận diễn xuất của anh ấy, chủ yếu là vì lời thoại của anh. Thành Nghị đã sử dụng lồng tiếng trong hầu hết các bộ phim truyền hình mà mình đã đóng. Nhiều người nhận xét rằng phần lồng tiếng đã giúp tăng thêm rất nhiều cảm xúc cho nhân vật của anh ấy, làm cho khán giả có cảm giác như Thành Nghị đã không hoàn toàn hòa nhập vào vai diễn của mình. Đặng Luân, kỹ năng diễn bằng mắt của Đặng Luân cũng rất tốt, đừng coi thường đôi mắt hồ ly một mí của anh ấy. Cảm giác truyền tải ánh mắt của Đặng Luân siêu mạnh, vừa độc đoán vừa quyến rũ. Nhiều netizen nhận xét luôn cảm thấy Đặng Luân có thể điều khiển cảm xúc của người xem rất tốt, có thể một phần nhờ vào đôi mắt nhỏ hút hồn của anh ấy, ánh mắt phong phú, dạt dào tình cảm, truyền tải nội dung tốt, khiến cho người đối diện chìm vào mê đắm trong nháy mắt.
Có thể thấy điển hình nhất là vai diễn Hút Phượng trong Hương mật tựa khói sương của Đặng Luân. Mới đầu phim là ánh mắt lạnh lùng pha chút ghét bỏ dành cho nữ chính Cẩm Mịch, đến khi tình cảm nảy nở lại là ánh mắt mê đắm đối với người mình yêu, rồi khi bị đâm và tái sinh trở lại thì lại trở thành ánh mắt lạnh lùng cùng bi thương. Phải nói Đặng Luân đã thể hiện rất tốt từng giai đoạn của vai diễn, nhất là những ánh mắt khi trở thành ma tôn ma giới của Đặng Luân khi nhìn thấy Cẩm Mịch luôn là vẻ lạnh lùng pha chút đau lòng, vừa hận vừa yêu Cẩm Mịch của Hút Phượng. Đặng Luân đã dùng ánh mắt truyền tải được rất tốt cảm xúc của nhân vật đến người xem. Chu Nhất Long cũng rất nổi tiếng với kỹ năng diễn xuất bằng mắt của mình, kinh điển nhất là ánh mắt của anh ấy trong Trấn Hồn. Trong bộ phim, Chu Nhất Long đảm nhận một lúc 3 vai diễn, một vai là Thẩm Ngụy hiền lành và sống nội tâm và một hắc bào sứ độc đoán và nghiêm khắc cuối cùng là Dạ Tôn xấu xa và điên cuồng. Mỗi nhân vật đều có một vẻ khác nhau, dù ngoại hình không thay đổi gì nhiều lắm nhưng chỉ cần bạn nhìn vào ánh mắt của anh ấy, ngay lập tức bạn có thể phân biệt hiện giờ anh ấy đang là Thẩm Ngụy, hắc bào sứ hay là Dạ Tôn. Đây là khả năng diễn xuất bằng ánh mắt siêu việt của Chu Nhất Long. Cảnh khóc của Chu Nhất Long cũng rất tốt, khóc to, khóc vì bất bình và khóc một cách nhẫn nhịn. Cảnh khóc trong Minh Lang truyện được xem là một trong những cảnh khóc kinh điển của Chu Nhất Long. Trong phim ảnh đảm nhận vai một công tử nhà quan nhẹ nhàng tao nhã, bị buộc phải từ bỏ người mình yêu là Minh Lang. Tất cả sự tức giận đều được giấu trong nước mắt. Cư dân mạng nhận xét rằng khi nhìn thấy Chu Nhất Long khóc, họ đã không thể kìm được nước mắt của mình mà khóc theo anh ấy. Bạn thấy sao về 10 nam thần phim truyền hình Hoa ngữ diễn bằng mắt tốt nhất do netizen bên Trung tuyển chọn ra? Bạn có đồng ý với bản danh sách này không? Hay bạn còn muốn bổ sung thêm ai vào nữa? Hoan nghênh bạn để lại bình luận bên dưới cho chúng tôi cùng biết nào.